Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trận thi đấu vật nữ tại sới vật dân tộc Hội Làng Đồng Kỵ. Hình ảnh quý vị và các bạn đang theo dõi là hình ảnh làm chậm của 24 giờ Sport ở trận thi đấu đầu tiên ở giải 3 vật nữ Hội Làng Đồng Kỵ năm nay. Hình ảnh hết sức ấn tượng trên sới vật Đồng Kỵ. Trên mình quý vị các bạn lúc này là nữ đô Nguyễn Thị Hòa của Bắc Giang ra sân ở góc đài đỏ và là người giữ giải 3. Đối thủ người xin theo phá giải 3 của Nguyễn Thị Hòa Bắc Giang là Nguyễn Thị Tòng của Nam Định ra sân ở góc đài xanh. Trọng tài đang làm các thủ tục cần thiết để trận đấu được diễn ra nhanh nhất có thể. Như vậy là trận đấu bắt đầu. Sới vật Đồng Kỵ lúc này là đông nghẹt, đông kín người rồi, không còn một chỗ trống theo quan sát của chúng tôi. Và bây giờ chúng ta nói về hai nữ đô xinh đẹp của chúng ta. Điều đầu tiên 24 giờ Sport muốn nói đến ngoài sân rồi. Trước mặt sân là hồ Đồng Kỵ rất đẹp, rất rộng lớn và đặc biệt là rất mát. Nếu như hai đô của chúng ta không làm chủ được các tình huống ở bên ngoài vòng zone thì rất dễ có thể sẽ rơi xuống hồ. Hồ Đồng Kỵ là một hồ nước rất rộng, rất đẹp, ngự trước giữa sới vật và cửa đình, trước cửa đình. Và đặc biệt một điều muốn nói đây là hồ Đồng Kỵ rất nhiều cá sấu anh em ạ. Nếu mà hai nữ đô xinh đẹp của chúng ta mà không may mà rơi xuống hồ thì chỉ còn đường là rất nguy hiểm. Vừa rồi là một số pha solo rất đẹp mắt của hai nữ đô và xin giới thiệu để quý vị các bạn nắm được rõ hơn. Đây là trận thi đấu đầu tiên ở giải 3 vật nữ Hội Làng Đồng Kỵ. Người giữ giải 3 là Nguyễn Thị Hòa trang phục đỏ của Bắc Giang và người xin theo phá là nữ đô Nguyễn Thị Tòng trang phục xanh của Nam Định. Cả hai nữ đô của chúng ta đều là các nữ đô ở lứa trẻ dưới 21 tuổi. Xét về kinh nghiệm thi đấu thì Nguyễn Thị Hòa của Bắc Giang trang phục đỏ có kinh nghiệm thi đấu phong phú hơn và có lẽ là kinh nghiệm thi đấu tốt hơn. Như lúc này thế trận trên sân đang diễn ra khá cân bằng, thậm chí là có phần trái cái dự đoán của nhiều người là Nguyễn Thị Tòng của Nam Định đang có điểm dẫn trước và có lối thi đấu táo bạo hơn, làm chủ trận đấu cho đến lúc này. Xét mặt thể hình thì Nguyễn Thị Hòa của Bắc Giang có thể hình tốt hơn, có thể nói là khá tốt, tốt hơn rất nhiều so với Nguyễn Thị Tòng của Nam Định. Và đặc biệt là chúng ta cần nói đến là thể lệ thi đấu Hội Làng Đồng Kỵ ở nội dung vật nữ năm nay là vật quốc tế, vật tự do. Như vậy là điểm số lúc này đang là 4 đều. Chúng tôi vừa quan sát thấy một đòn đánh cai của Nguyễn Thị Hòa 8-4 rồi. Với một đòn đánh ở tư thế cao vừa rồi thì chúng tôi vẫn luôn lưu ý là các đô phải làm chủ tình huống ngoài vòng zone. Ở phía trước mặt là hồ nước. Theo như quan sát bảng điểm điện tử chạy bằng cơm ở sới vật Đồng Kỵ thì điểm số này đang là 8-4 nghiêng về nữ đô xinh đẹp Nguyễn Thị Hòa của Bắc Giang trang phục đỏ. Nguyễn Thị Tòng của Nam Định tỏ ra thi đấu bình tĩnh, sắc sảo và khá điêu luyện trong một số tình huống solo. Tuy rằng có thể hình không được tốt bằng đồng đội bên kia chiến tuyến là Nguyễn Thị Hòa, nhưng Nguyễn Thị Tòng của Nam Định cũng đã thi đấu cho tới giờ phút này của trận đấu một tinh thần thi đấu rực lửa, cống hiến. Như vậy thời gian thi đấu của hiệp 1 đã kết thúc. Hai vận động viên của chúng ta
sẽ tạm nghỉ. Thời gian giải lao giữa hai hiệp là 30 giây. Có lẽ trên sân sới vật đội làng thì thời gian có thể là kéo dài hơn so với quy định, có thể lên đến 1 phút để cho các đô còn chỉnh sửa trang phục, rồi thì có thể là uống nước. Trên màn hình quý vị các bạn là hot girl xinh đẹp Hòa Bonsai của Bắc Giang. Đây là một cái biệt danh của nữ đô Nguyễn Thị Hòa, một nữ đô trẻ đầy tài năng của tuyển vật nữ Bắc Giang. Và đặc biệt là các trận thi đấu nảy lửa của Diêm Thị Hòa, Nguyễn Thị Hòa trên các sân sới vật hội làng. Và cái biệt danh Hòa Bonsai đã nói lên rất nhiều điều. Một cô gái xinh đẹp, trẻ trung và rất nhiều các trận đấu khi Nguyễn Thị Hòa của Bắc Giang đã đánh bại rất nhiều các chàng trai trên các sân sới vật hội làng. Nhiều chàng trai đã phải gục ngã trước người đẹp Hòa Bonsai của Bắc Giang. Và kết thúc hiệp thi đấu thứ nhất thì điểm số lúc này đang là 8-4, tạm nghiêng về hot girl trẻ Nguyễn Thị Hòa của Bắc Giang trang phục đỏ. Một lợi thế rất lớn cho Diêm Thị Hòa trước khi bước vào hiệp thi đấu thứ hai. Và như vậy là hiệp thi đấu thứ hai tiếp tục. Nguyễn Thị Hòa của Bắc Giang và Nguyễn Thị Tòng của Nam Định, hai nữ đô trẻ sẽ cống hiến những màn thi đấu võ vật đẹp mắt để phục vụ nhân dân làng Đồng Kỵ cũng như du khách thập phương có mặt trên sới vật là hội làng Đồng Kỵ cho tới lúc này. Như vậy là có điểm cho Nguyễn Thị Tòng của Nam Định ở đòn pha bốc đôi vừa rồi. Một pha bốc đôi và quật ngã đối phương. Chúng ta chưa thấy trọng tài cho điểm ở tình huống vừa rồi. Ở tình huống bốc nổi đối phương, một quật ngã đối phương trên sàn đấu, không có điểm cho Nguyễn Thị Tòng của Nam Định. Chúng ta phải thông cảm rằng đây là một đòn đánh tầm cao. 4 điểm cho Diêm Thị Hòa, một đứng sườn khá hay. Một pha tì đè như vậy trọng tài đã cắt còi rồi anh em ạ. Chúng ta cùng xem lại một đòn đánh, một miếng sườn và một đòn đánh tầm cao, một pha tì đè cực kỳ hiểm hóc của Nguyễn Thị Hòa Bắc Giang. Như vậy là Nguyễn Thị Hòa của Bắc Giang đã giành thắng lợi tuyệt đối trước Nguyễn Thị Tòng của Nam Định và giành ngôi sao đầu tiên ở giải ba vật nữ hội làng Đồng Kỵ năm nay. Xin chúc mừng người đẹp Nguyễn Thị Hòa của Bắc Giang, một chiến thắng xứng đáng cho Hòa Bonsai của Bắc Giang. Một trận đấu nảy lửa rất nhiều cảm xúc cho khán giả có mặt tại sới vật Đồng Kỵ ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.